Khui một cái phần nguyên liệu làm ram và ram đến từ Chj Layla Slimey nhé. Bây giờ chúng ta cùng bắt đầu thôi. Về phần nguyên liệu, mình có làm của chị ý một khối bột PVA để nấu keo trong, một khối tuyết siêu mịn, một khối cốm hoa tuyết, một khối gồm 3 cái cho là trong bánh Oreo, trong kem unicorn, và cuối cùng là trong quả sữa bắp ngọt. Sản lượng thực phẩm gồm màu vàng xanh lá, hồng, đỏ, xanh, biển và tím. Về phần extra thì chị có thể cho mình 2 cái súp bò ngô, một cái gói gồm súp bún, súp bún mini, súp bún này và bên dưới là những ngọc trai, một lọ sữa mini. Trong phần slam thì chị có dành cho mình một cái kẹo, một cái borax để làm bông slam cho slam và một tờ giấy cặn luôn. Về phần mình nắm hàng miễn phí và tất cả tiếp. Bây giờ chúng ta cùng bắt đầu review slam đi chị nha. Trong phần slam thì chị có kèm cho mình một tờ thông tin về cách slam. Thì slam thì mình có đặt của chị một hộp slam bí ẩn, và trong slam thì mình có đặt của chị một hộp slam bí ẩn. Thì nó rất là đặc biệt. Thì slam này có tặng cho mình một cái hộp slam bất ngờ. Đây, và slam này có tên là kem Bubbly nha. Thì slam này chất lên sức slam cực kỳ đặc bóng và dày. Nó được đựng trong một cái hộp kem hoa quả. Thì nó cũng chỉ trang trí đơn giản là bên trong slam có kèm theo những súp bún mini. Thì nó rất là đặc luôn các bạn. Rất là đặc luôn. Rất là đặc này. Ricky và có bóng mì siêu bão. Cực kỳ to luôn. Mình rất là thích cái slam này. Cảm ơn chị Layla đã tặng cho mình nha. Tôi rất là đã luôn. Các bạn có thể thấy được cái phần nó rất là to. Thì nó không bóng. Slam tiếp theo có tên là tình yêu Bubbly. Thì đây là một loại avalanche slam. Khi mà nước ra từ chỗ mình thì nó lại bị trộn với keo trong mất rồi. Thực tế nhưng mà bây giờ nó đã trở thành một cái crunchy siêu là bóng và giòn. Và trong slam thì có kèm theo những hạt súp màu trắng. Tính rất to các bạn, cực kỳ to, nó rất là thích. Trông rất là đã hơn. Nhưng mà nó lại bị trộn với keo trong mất rồi. Cực kỳ thích luôn ý, trứng siêu siêu giòn luôn. Rất là thích cái slam này. Slam tiếp theo nữa là trứng bò, trứng nước thần. Đây là một loại trứng trong, có kèm theo những cái hạt kim cương và ngọc trai. Để tập trung tới zip này các bạn. Bây giờ búng tay là nó biến hóa ra này. Thì bên trong cái slam này có những hạt ngọc trai và kim cương. Và nó có một màu xanh, màu xanh lá, mà xanh nhạt. Và nó cũng rất là trong luôn ý, rất là trong. Nhưng mà cũng giống như cái slam đảo đi, cũng rất là trong như thế thôi. Bị cứng quá không thể nào chơi được các bạn ơi. Cứng quá, mặc dù rất là trong, rất là đẹp nhưng mà không có chơi được. Slam cuối cùng có trong bưu phẩm lần này có tên là slam bóng đen. Thì đây là một loại slam basic Hồng Kông. Nó cũng được chị đựng trong túi zip. Bây giờ mình cũng biến uống hóa nhé. Thì slam này mình thấy là nó có một màu xám và bên trong có kèm theo những cái kim tuyến màu cam và màu xanh nước biển. Thì nó đúng như chị ý làm một chiếc basic Hồng Kông thì nó chơi một cái tưng tưng ấy, chơi rất sướng luôn ấy. Chơi rất là thích luôn. Thì nó cũng bóp rất là đã luôn ấy. Kêu rất to. Mặc dù nó hơi nhồi vì nó ở trong một cái túi zip. Video của mình đến đây cũng sắp hết rồi. Nếu các bạn nào thích video này thì hãy nhớ cho mình một like và đừng quên share video này.